Mà bây giờ em mới phát hiện ra trường có một cái phòng gọi là phòng nursing room, là phòng vắt sữa cho mẹ bỉm sữa. Có luôn hả? Có, dành cho những người mà gọi là có nhu cầu gọi là vắt sữa. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Tâm Official. Yeah! Hôm nay Tâm có không phải một khách mời mà tới 2 khách mời lận. Đây là Creamy Trương, khách mời quen thuộc, Xuân Thảo, khách mời đã quen thuộc rồi. Mà đây có là khách mời mới là Cindy. Vì sao hôm nay Tâm có tới 2 khách mời là bởi vì hôm nay chủ đề của video này là về trường đại học RMIT. Mà Tâm nghĩ mà chủ đề mà về một cái trường đại học thì nếu mình muốn nói về cái trải nghiệm về học hành ở đó thì không thể nào một mình Tâm mà có thể nói được hết đầy đủ cái trải nghiệm được. Nhiều bạn đến từ nhiều ngành đúng không, thì mới có thể gọi là một cái đại diện của một cái ngành đó để nói về cái trải nghiệm của từng người ở từng cái ngành học nó mới được đầy đủ chi tiết. Hay là hai bạn giới thiệu đi. Tự giới thiệu đi ha. Xin chào các bạn, mình là Creamy. Thì Creamy đã tốt nghiệp tại RMIT vào năm 2014 và ngày xưa thì Creamy học ngành thương mại, commerce nhưng mà chuyên ngành là entrepreneurship. Dịch ra tiếng Việt thì Creamy nghĩ là không biết dịch sao nhưng mà chắc là ngành khởi nghiệp hả? Tại vì ngày xưa thì là ở cái ngành entrepreneurship thì người ta dịch là khởi nghiệp, thì đó là cái chuyên ngành mà Creamy học. Xin chào mọi người, mình là Cindy, mình tốt nghiệp khoa truyền thông của Đại học RMIT. Thì cái tên đầy đủ của ngành mình là cử nhân truyền thông chuyên nghiệp, và hiện tại mình đang theo học MBA là thạc sĩ quản trị kinh doanh tại RMIT. Là đang học cao nhất. Đúng rồi. Tuy nhỏ tuổi nhất nhưng mà đang có học vị cao nhất trong 3 người. Còn Tâm ngày xưa là cái bằng của Tâm được gọi là Bachelor of Design và mở ngoặt thêm nữa là Digital Media. Thì có nghĩa là Tâm học về những gì liên quan tới thiết kế truyền thông. Nếu mà muốn dịch mà nếu mà dịch sát gọi là thiết kế truyền thông số, thì là ngành của Tâm là ngành về học những cái gì mà liên quan tới thiết kế mà phải đụng với cái máy tính. Thì Tâm học hết từ code web nè, website, đến thiết kế website, đến thiết kế sách, thiết kế logo, đến thiết kế bộ nhận diện thương hiệu, đến chụp ảnh 3D, tất cả những gì mà liên quan tới thiết kế mà ra được sản phẩm Tâm học hết. Thì cái ngành của Tâm là nó nghiêng về học mỗi thứ một ít, mỗi thứ một chút, để mà sau này những bạn nào mà học xong rồi thì sẽ biết là mình thích cái gì hơn, tìm hiểu thêm về cái mảng nó nhiều hơn. Ngay cả viết kịch bản cũng phải tự viết rồi, cho nên là mỗi thứ học một chút như vậy thì Tâm có thể có nhìn được một cái nhìn khách quan hơn về gọi là chung là một cái ngành media là nó có những gì và cần bao nhiêu sự nỗ lực và bao nhiêu thời gian thì mới ra được một sản phẩm. Thường thì ngành của em là làm việc rất là gọi là closely, gần gũi với lại mấy bạn design. Tại vì Broadcom truyền thông thì là mấy bạn sẽ, mà em học bên quảng cáo thì là quảng cáo là marketing đúng không? Đúng rồi, thì cái chuyên ngành gọi là advertising đó, thì là khi mà mình học cái đó thì mình phải chuyên sản xuất TVC cho các thương hiệu. Thì khi mà mọi người coi trên TV có mấy cái giống như Vinamilk hay là này nọ đó là phải qua một cái agency quảng cáo. Thì cái team bên truyền thông thì các bạn sẽ mạnh về viết nội dung, lên ý tưởng sáng tạo. Và may mắn là các bạn truyền thông sẽ được học chung với các bạn design. Tại vì design có thể chọn những môn elective chung với lại Broadcom. Thì khi mà cả hai bên học chung với nhau thì nó giống như một cái agency nhỏ. Đó, thì mình làm chung như vậy, có một cái ekip. Thì bên design các bạn giỏi về quay phim, mấy bạn có chuyên môn về cái đó, thì các bạn sẽ giúp đưa cái ý tưởng từ giấy thành sản phẩm thiệt. Còn cái ngành của Creamy thì chắc là một cái ngành nó rất là kiểu được nhiều người học, bởi vì nó rất là phổ biến. Có nghĩa là ngành thương mại, thì trong cái ngành thương mại lúc mà Creamy học thì nó sẽ có chia ra thành nhiều cái phân khúc, gọi là nhiều cái chuyên ngành nhỏ khác nhau. Ví dụ như có thể là học về marketing nè, hoặc là học về accounting, kế toán, hoặc là cũng có thể học về management là quản lý. Và cái ngành Creamy học thì gọi là entrepreneurship là khởi nghiệp. Thì mọi người thường nhầm lẫn giữa management và entrepreneurship. Thật ra thì hai cái này nó tương tự với nhau, nhưng mà nó tương tự nhau khoảng chừng 80%, nhưng mà 20% nó khác. Là ví dụ về management là mình phải học cái cách quản lý một công ty, rồi từng cái department, ví dụ như là accounting, marketing, HR. Còn về entrepreneurship mình cũng phải học những cái tương tự như vậy. Tuy nhiên mình phải học thêm những cái môn nó gọi là về khởi nghiệp. Tại vì entrepreneurship thì nó chuyên về giống như là start up khởi nghiệp nhiều hơn, còn management là mình học chuyên về quản lý nhiều hơn. Thì hai cái sự khác nhau giữa hai cái đó là như vậy. Nhưng mà tại vì có nhiều người chưa có rõ cho nên là thường bị nhầm lẫn giữa hai cái ngành đó. Thì Tâm, Thảo, Creamy và Cindy ở đây là muốn nói về những cái trải nghiệm ở trường RMIT. Còn những cái gì mà liên quan tới những cái thông tin mà có thể tìm được ở trên website, ví dụ như là bao nhiêu điểm để học được, hoặc là có ngành gì vân vân, thì là những cái thông tin đó các bạn có thể tìm hiểu được. Thì
thì ba đứa mình sẽ không có nói nhiều về những thông tin đó. Ví dụ như trải nghiệm của Đúng rồi. những người sinh viên khi đi học ở đó cảm thấy như thế nào, có gì vui, có gì không thích, có gì khó khăn đó, thì đó là những cái trải nghiệm mà tụi mình sẽ sharing, chia sẻ trong cái video này. Và Tâm cũng có hôm trước có up lên trên Instagram á, là những câu hỏi này các bạn muốn hỏi cho ba đứa mình về những câu hỏi về OMIT. Chị có rành về việc lấy học bổng ở OMIT thì share từ em với chị. Đây, từ hai người đều có học bổng, tại người này không có, không chia sẻ được. Tâm sẽ chia sẻ trước, bởi vì là Tâm là thông tin của Tâm là từ khoảng 1-2 năm trước rồi, nó sẽ hơi bị outdated, nhưng mà đây là cái kinh nghiệm của Tâm. Đó là cái năm mà Tâm xin á, là một năm luôn chỉ có 30 bạn được thôi, tức là một năm ở OMIT có 3 học kỳ. Nên cái năm đó là cái năm cũng hơi căng, bởi vì là nếu mà lỡ cái đợt đó là đợi một năm sau mới tới lượt của mình, là nhiều khi mình học xong biết bao nhiêu tiền rồi. Đã học xong đi về rồi. Đó thì là 15 người là được 50% và 15 người là sẽ được 25%. Và 30 người này là dành cho 30 phần học bổng này là dành cho học sinh đang học. Khi mà học sinh mà đang học á, tức là họ biết là mình có tiền rồi, nó sẽ không có option 100%. Cái này là thực tế. Cũng có một vài học bổng được 100%, nhưng mà đó là số ít. Cái 50% và 25% này đó là từ cái thời điểm bạn bắt đầu được cái học bổng trở đi. Tâm rất là may mắn là Tâm đã được trúng trong 30 người của cái năm đó. Và thêm nữa là Tâm có nghe nói thôi ha, thì không biết, có thể là thông tin đó không chính xác, thì nếu nó không chính xác thì ok, thì cứ bỏ qua cho Tâm. Nhưng mà Tâm nghe nói là mình càng học gần xong, khả năng của mình nhận được học bổng càng cao. Ủa vậy hả? Bởi vì người ta sẽ cái tiền sponsor, đúng rồi, tài trợ nó ít lại. Đó cũng là một cái để mà có thể là Tâm nghe đồn bậy hay là sau đó, nhưng mà đó cũng là một cái hợp lý, không phải là sai. Đúng. Cái ngành đầu tiên Tâm học á, là điểm của Tâm là 3.0. Thì Tâm khai điểm bên đây luôn 3.0 trên 4.0. Vì là thực sự nha, học kỳ 1 mà vào 3.0 á là cũng không phải gọi là giỏi đâu. Tại vì học kỳ đầu mới có mấy môn thôi, mà 3.0 là cũng bình thường. Khi mà Tâm chuyển ngành á là điểm của Tâm về 0. Tức là giống như là mình được một cái cơ hội để làm lại cuộc đời. Đúng rồi, bởi vì là bị dính cái môn điểm thấp bên ngành này nè, đó cho nên nó kéo thẳng xuống. Xong rồi là được 3.0 thôi, cho nên là khi mà đổi ngành nó làm lại cuộc đời luôn á. Nhưng mà vẫn cái credit những cái môn cũ vẫn được tính vô. Cho nên nó là một cách để mà thay đổi cuộc đời. Nếu mà các bạn chẳng may mà học điểm đang bị là mình phải đổi ngành luôn, đổi ngành là mình sẽ tốn tiền thêm. Đó. Vậy người ta sẽ dựa trên cái gì mà người ta xét học bổng của mình, là điểm thôi hay là phải là còn cái gì nữa? Điểm thôi. Theo lúc đó của em chỉ là điểm thôi. Thì là lúc đó điểm là cái năm của Tâm là phải 3.0 trở lên thì mới bắt đầu mới được nộp đơn. Thì là nhưng mà bạn biết 3.0 trở lên thì tức là nếu mà bạn được 3.0 là bạn không có bao giờ được học bổng rồi đó, đúng không? Xét đúng không? Đúng. Đó. Sẽ phải điền cái form, xong rồi người ta sẽ xét duyệt cái form của mình và người ta thông báo cho mình. Đúng rồi. Chứ người ta xét duyệt như thế nào thì thật sự là mình cũng không biết luôn, đúng không? Đúng rồi. Mình không rõ lắm, mình chỉ biết là mình phải điền cái điểm như vậy thôi. Bởi vì Tâm có một người bạn khác học cũng rất là giỏi, nhưng mà không biết sao không được thì Tâm không rõ lắm. Thì có thể là điểm không cao bằng. Thật sự thì chị nghĩ là nhiều khi người ta phải xét, có nghĩa là điểm cũng là một yếu tố quan trọng, nhưng mà nhiều khi người ta phải xét về hoạt động ở trường hay là như thế nào đó nữa. Tại vì thật ra lúc mà Tâm đi học thì Primi thấy là Tâm rất là năng nổ trong việc là tham gia những cái hoạt động của trường, thì cái đó cũng có thể là một trong những cái lý do mà được học bổng. Cindy thì có kinh nghiệm xin học bổng mà đầu vào luôn, tức là không là phải là chưa học, đi học mà là đầu chuẩn bị học. Đúng rồi. Cái loại của chị Tâm là học bổng cho sinh viên hiện đang theo học. Còn cái loại của Cindy xin là lúc mà mình bắt đầu học thạc sĩ á, là mình xin cái loại mà dành cho người chưa bắt đầu học á, sinh viên tương lai á. Thì cái xét tuyển nó sẽ khác một chút xíu. Bây giờ khoan nói tới cái phần trăm học bổng được cho đi. Thì cái phần xét tuyển á, họ sẽ bắt mình phải, ngoài những cái chuyện điền form thông tin cá nhân, thì họ bắt mình viết một cái gọi là personal statement, là bài luận về bản thân mình. Và chỉ vỏn vẹn trong vòng 300 từ. Mà thường mà theo kinh nghiệm viết lách mà đi học Profcom của Cindy á, viết dài thì dễ chứ viết ngắn thì rất là khó. Đó, thì làm sao trong 300 từ mình thuyết phục được người ta rằng tôi xứng đáng được lấy học bổng, bạn nên cho nó cho tôi. Và dành cho thạc sĩ á, thì một học kỳ chỉ có một người được. Cho nên là ấy là dành cho cái ngành MBA của Cindy là một học kỳ là một người được, cho nên nó cũng khá là cạnh tranh. Thì mình phải làm sao để viết cái bài luận của mình làm cho người ta cảm thấy thuyết phục rằng người ta nên trao nó cho mình. Và sau khi người ta đọc bài luận thì người ta sẽ mời mình đi phỏng vấn để xem coi là nhỏ này nói vậy là có vẻ nó khó hơn. 100% lần mà. Không chị ơi, 25% thôi. Vậy sao khó quá vậy? Mọi người cảm thấy rằng các bạn học thạc sĩ đã đi làm và đã có tiền rồi, cho nên là không cần cho 100%. Có thể là như vậy, cho nên là số tiền nó rút nhỏ lại chỉ còn 25% thôi.
Yeah, và đó là số tiền cao nhất, tức là maximum. Vậy là sau khi mà mình phải viết một cái personal statement và mình đi phỏng vấn thì người ta sẽ xét dựa trên hai cái đó và quyết định cho mình học bổng hay không. Đúng thì mình phải chờ, thì cái ngày mà phỏng vấn là họ cũng sẽ đọc CV. Em muốn biết về các ngành đào tạo của trường và cả chi phí các ngành đó nữa. Cảm ơn chị. Các bạn nên contact trường trực tiếp để mà hỏi xem là cái ngành mình đang muốn hỏi là có giá bao nhiêu tiền một môn, hay là bao nhiêu tiền một cái credit. Như vậy sẽ dễ hơn để cho các bạn có một cái giá update hơn. Thì bây giờ Tâm và mọi người chỉ có thể nói được cái giá mà lúc mà mình học thôi. Cái thời điểm mà Primi học là từ năm 2011 cho đến năm 2014 á, mà cái ngành của Primi học là ngành thương mại, thì cái giá nó tầm khoảng 20 đến 25 triệu theo mình nhớ là như vậy trên một môn học nha. Và một học kỳ thì thông thường mình sẽ học trung bình là khoảng 3 môn, có nghĩa là một học kỳ thì mình sẽ phải mất chi phí tầm khoảng 6-70 triệu cho một học kỳ 3 môn học. Đó là một cái gọi là trung bình môn học trên một học kỳ. Bây giờ Tâm không nhớ rõ là một môn bao nhiêu tiền nha, nhưng mà Tâm chỉ nhớ rõ là lúc đó Tâm tính lại thì học xong hết một chương trình là tốn khoảng hơn 30.000 đô. Thì xét là bạn nghe là có thể bạn thấy nó hơi bị dội, nhưng mà thực ra là nếu mà tiền đó mình để du học á, thì một năm phải tới 50.000 đô một năm học ở nước ngoài, ở Mỹ. Đúng mà trường tốt á. Thì phải vậy. Cho nên ở đây mà học nguyên một cái ngành mà trong vòng khoảng 3 năm 4 năm như vậy là một cái giá tương đối ok dành cho một cái trường mà có một cái standard quốc tế như vậy. Ngành của Cindy khi mà học vào năm 2015 tới 2018 á, thì cái ngành cử nhân truyền thông có học phí tổng cộng khoảng là 700 triệu, vậy là chọn gói á. Vậy thì em có nhớ là một môn nó khoảng bao nhiêu không, trung bình một môn của em khoảng 30 triệu. Cái đó là em nhớ, tại vì em là người nhận giấy báo học phí. Với lại là cái khoảng thời gian sau này thì trường cũng tăng học phí thì có thể nó tăng lên, chứ cái thời điểm Primi học thì một môn của Primi thì tầm khoảng 20 mấy, nhưng mà đặc biệt là cái ngành design của Tâm thì là học phí nó sẽ cao hơn. Khi mà em lên thạc sĩ là con số nó tăng vọt lên gần 50 triệu một môn. 50 triệu một môn khi mà học MBA, học thạc sĩ. Cho nên là khi mình có học bổng nó đỡ hơn rất nhiều nha mọi người. Đúng rồi. Còn nói về ngành học á, thì lúc mà Thảo học này là ít ngành nhất. Chính xác. Xong tới Tâm là còn sẽ thêm được vài ngành, 1-2 ngành gì đó. Và hiện tại là Cindy đang học thạc sĩ là rất nhiều ngành. Thì hiện tại bây giờ đang có luôn cả ngành phim rồi nè. Thì lúc mà Tâm học là đã có thêm ngành về thời trang. Thì là mà không phải là về thiết kế thời trang, mà là thiết kế thời trang chỉ chiếm có một nửa thôi. Một nửa còn lại là học về business, học về cách quản lý, giống fashion management. Đúng rồi. Hình như là chị nghe nói bây giờ, chị không có chắc lắm mà chị nhớ là hình như bây giờ Remix đã có ngành hotel management đúng không? Đúng, có luôn hả? Khách sạn có hình như là đã có lứa sinh viên tốt nghiệp luôn rồi. Ôi trời đất ơi. Tức là nó có thêm rất là, bây giờ là MIT đã có thêm rất là nhiều ngành rồi. Và bây giờ có một cái ngành mới rất là hay mà nếu như mà em được đi học lại em sẽ suy nghĩ, đó là ngành digital business. Tức là nó là thuộc về bên khối thương mại của Thảo, nhưng mà nó sẽ chuyên dạy về kinh doanh trên nền tảng công nghệ. Giống như là dành cho mấy bạn mà Shopee, Lazada vậy đó, là nó giống như vậy đó. Càng ngày nó phải càng hiện đại đúng không? Càng cập nhật xu hướng. Mọi người thường hay nói học MIT toàn là rich kid, con ông to bà lớn, siêu xe gửi đầy trường, có phải không chị? Thì với kinh nghiệm của một người cần phải đậu xe đi, em còn phải đậu xe không? Không chị. Thực ra là ở đây mình may mắn là cũng có người chở đến, nhưng mà mình có thể nhận ra, mình có thể biết được là ở trường không có chỗ đậu xe hơi. Không có chỗ đậu xe hơi cho sinh viên. Đúng rồi, xe máy thì nhiều lắm. Đúng rồi. Cho nên là cái câu mà siêu xe gửi đầy trường là rất là sai, bởi vì không có chỗ nào đâu có đậu được xe hết. Đậu chủ yếu ngoài đường thì có người giữ xe. Đậu ngoài đường mà bị vặt kiến khi đúng rồi, thường xuyên chính xác. Ngày xưa mấy bạn học trong lớp chị là bị bẻ kiến ngoài mà. Rồi, còn cái câu mà rich kid, con ông to bà lớn này nọ, thì thực sự đây là một cái suy nghĩ, Tâm nghĩ là ai cũng nghĩ như vậy. Thực sự chính bản thân Tâm chắc là Cindy với Thảo cũng vậy, là trước khi vào trường là có một cái mindset là trường này chắc cũng là toàn cái nhà giàu, tại vì thấy học phí cao quá. Đúng rồi. Nhưng mà tới khi mà vào học rồi thì mới thấy là đúng, sẽ có một bộ phận các bạn rich kid, nhưng mà còn lại nha, Tâm để ý rất nhiều, đó là có một bộ phận là các bạn nỗ lực, một là lấy học bổng 100%, hai là gia đình gọi là nỗ lực để cho các bạn đi học. Có nghĩa là điều kiện thì cũng không phải là dư dả gì, nhưng mà người ta vẫn cố gắng, người ta có cái mục tiêu và người ta quyết tâm là khi mà mình đi học thì mình sẽ học nghiêm túc để mình đạt được những cái gì mà xứng đáng với những cái số tiền mà mình phải bỏ ra. Cho nên là gọi mà rich kid thì cũng có một bộ phận là như vậy, nhưng mà không phải tất cả mọi người đều như vậy. Tại vì khi mà cái thời điểm mà River đi học có rất là nhiều bạn cũng đi xe buýt đi học nè, và có nhiều bạn còn phải đi từ rất là
xa, kiểu học 10 giờ sáng mà ví dụ như 5-6 giờ là bắt đầu đi, rồi hình như là từ các tỉnh ở Bình Dương này nọ đi thì có nghĩa là và người ta đi cũng vẫn đi học bằng xe buýt đàng hoàng, hoặc là vẫn là giống như là đi, có người đi xe ôm các kiểu, chứ cũng không hẳn là ai đi học ở MIT cũng phải đều đi xe hơi, đi siêu xe. Cái đó thì nó là một cái, có thể gọi là một cái định kiến mà nó chỉ đúng ở một vài cái phần trăm nào đó thôi, chứ nó không phải là tất cả. Tâm ơi, chị có thể review về các hoạt động ngoại khóa của trường chị không ạ? Tự hào về MIT đó là chương trình ngoại khóa của MIT rất là phong phú. Sinh viên tích cực tham gia các hoạt động của trường. Bao nhiêu club tiêu biểu? How many clubs? Thực ra bao nhiêu club thì không biết là nha. sinh viên lười biếng, không tham gia club nào, không tham gia hoạt động nào. Em cũng vậy, em là người đi học rồi đi về thôi mọi người. Thiệt á hả? Dạ đúng. Không, em mới vô club được một ngày rồi cái club đóng cửa. Club gì vậy em? Cái ngày ở trong MIT là cái ngày về gọi là giới thiệu các club đang hiện tại có ở trường. Cái ngày đó là khoảng club day, rơi vào khoảng đâu tuần 1 hoặc là tuần 2 gì đó, theo Tâm nhớ. Hình như 23 gì đó. Từng cái club một á, từng cái câu lạc bộ một á sẽ có từng cái quầy một để giới thiệu cho các bạn là club đó hoạt động về cái gì, làm cái gì, rồi có hát, rồi ví dụ nhóm music á, nhóm câu lạc bộ mà về âm nhạc á là cũng lên biểu diễn này nọ, cũng rất là vui. Nói chung là có rất là nhiều club với nhiều cái hoạt động khác nhau, thì là tùy vào cái sở thích của mình. Đúng mình rồi. thích về cái nào thì là mình sẽ chọn vào cái club đó thôi. Ví dụ như một số tên club, ví dụ như là music club nè, hoặc là dance club, đúng Có không? drama club luôn, rồi Basketball club. I love you, my chồng. Chồng xin đi trong basketball club nha mọi người. Ồ, hình như Thảo nói chung là câu lạc các bạn biết, có các bạn xem phim các bạn cũng hiểu rồi đó. Câu lạc bộ mà về thể thao, về bóng rổ, và đặc biệt là về bóng rổ thì sẽ được hội chị em phụ nữ kiểu rất là hâm mộ. Về phía nam á thì Primy thấy là cái basketball club, gọi là câu lạc bộ bóng rổ, thì sẽ được gọi là sôi động nhất, được nhiều người quan tâm nhất. Ngoài ra thì còn có football club, còn phía nữ thì chắc là dance club hả? Đúng rồi, dance club, rồi music club, drama, có cheerleading club, cheerleading, đúng có rồi. cheerleading nữa. Thật ra nó về rất là nhiều. Ngay Tâm ngày xưa là có vô một cái nhóm, nghe nó cũng hơi bị hơi nerdy một chút, là club về môi trường, Environment club, Green Generation. Green Generation, thế hệ xanh nha. Tâm bước vô cái câu lạc bộ đó mà mọi người nhìn Tâm nhánh mắt, tại vì thực sự lúc đó là không phải khoe, nhưng mà lúc đó Tâm cũng đã hoạt động trong nghệ thuật rồi, thì là mọi người cũng thắc mắc là vì sao Tâm lại vô cái nhóm này, nó là như vậy, đúng không? Cái cơ hội để dành cho các bạn mà hơi hướng nội chút xíu, có thể cởi mở hơn, mình sẽ make friends được nhiều hơn, đúng không? Với đúng thật rồi. ra thì Primy thấy là khi mà mình tham gia được cái club thì đây cũng là một trong những cái hoạt động activity tốt để mình build được cái profile của mình á, khi mà mình đi làm. Tại vì ví dụ như là khi mà bạn tham gia club thì chắc chắn là sẽ có nhiều cái hoạt động mà bạn phải làm, thì ở đó bạn sẽ học được những cái kinh nghiệm nè, kinh nghiệm thực tiễn. Ngoài ra thì bạn sẽ có những cái kinh nghiệm để mà mình viết vào cái profile của mình khi mà mình đi xin việc làm thì nó sẽ tốt hơn, tại vì người ta sẽ đánh giá không chỉ về cái là điểm số mà là về những cái hoạt động của mình khi mà mình đi học ở trường. Nhưng mà nói về chọn nhóm đi, đây là một cái chủ đề về chọn nhóm, là Kinh nghiệm chủ cho đề các bạn kinh nghiệm sinh viên đang muốn học tại MIT. Kinh nghiệm chọn nhóm. Theo lý thuyết thì bạn bước vào một cái lớp đó và bạn sẽ tự chọn nhóm theo học sinh đang có sẵn ở trong lớp. Đúng. Nhưng mà đó là cái cách rất là dễ fail. Này nói không thực tế biết được là từng người sẽ như thế nào, tính cách làm sao, học ai bận như thế ai nào. rảnh. Cho nên là đây cũng là một cái mẹo nha, mẹo từ học sinh cũ. Nếu bạn biết lớp đó là phải làm nhóm á, có những cái môn là làm nhóm nguyên một học kỳ, thì nếu bạn biết nhóm cái lớp đó phải học nhóm, các bạn nên chọn trước nhóm của mình ở ngoài. Có nghĩa là mình phải gọi là những cái người bạn mà quen của mình á, mình biết người ta như thế nào để mà mình đi học cái môn đó, thì mình group một cái nhóm riêng thì nó sẽ hiệu quả hơn là mình cứ đi vào rồi mình phải chọn những cái người trong lớp. Tại vì mình không có biết được là người ta như thế nào, nhiều khi người ta bận, người ta không có thời gian làm, thì cái chuyện đó nó cũng ảnh hưởng đến kết quả của cái nhóm của mình. Nhưng bây giờ Tâm học, Tâm sẽ nói là Cindy ơi, bây giờ tới cái năm sau, học kỳ 2 năm sau học môn đó được không? Để mình học chung, rồi có gì là mình sẽ chọn chung nhóm với nhau. Thì là Tâm với bạn Tâm mới làm như vậy, là kêu bây giờ mình đợi nhau nha, học cái môn đó đợi nhau. Đó, và xong rồi Tâm đã từng gom được một nhóm 4 người gọi là giỏi á. Gọi là chọn trước, xong rồi để tới lúc đó, xong rồi sẽ đúng là sẽ không thể nào mà, ví dụ mà cần nhóm 6 người, bạn đâu thể nào mà có bạn lựa đồng 6 người đâu ra mà có thể học với bạn, rất là khó. Sẽ không có 6 người như ý của mình, nhưng ít nhất là bạn đã có được có 4 hơn người nữa là đã ngon rồi. Đúng. Rồi đây là thêm một cái mẹo tiếp nè. Nếu bạn chưa lựa được bạn bè để mà chung một nhóm, thì khi mà bạn vào trong lớp đó rồi, bạn phải quan sát chọn bạn mà chơi. cái câu chọn bạn mà chơi đúng đó luôn. Đúng trong trường hợp này nghe hơi bị thực dụng, nhưng mà thực ra là nó thực tế thôi. Đúng. Đó là bạn phải nhắm
ví dụ có một cái môn là Tâm vô là Tâm phải lựa 2 anh, tại vì Tâm không có bạn bè trong nhóm đó, trong lớp đó, nên Tâm phải nhìn, Tâm thấy có vẻ như anh này rất là hiểu về môn âm thanh. Môn âm thanh thì là thiết kế âm thanh, thì Tâm nhìn thấy anh này có vẻ như là cũng biết nhiều về nhạc cụ nè, bạn này như là học về nhạc nè, còn như anh này là biết về IT, biết về technology này nọ nhiều nè. Nhưng cũng được ha, tôi hỏi sẽ về anh ơi muốn vô nhóm không, kiểu như vậy là bạn phải biết quan sát. Nhiều bạn mà em đã từng học chung và làm bài nhóm chung nhìn như vậy, tại vì khi mà họ mở miệng ra họ luôn nói về cái sự chăm chỉ của mình, nhưng mà cho tới lúc mà làm bài nhóm thì biến mất. Và bận đi làm, gọi là giống như là chăm chỉ đi làm xong rồi cái để cho người khác gánh team mà, nhưng mà chọn được team xuất sắc, cho nên bạn đó là HD từ đầu tới cuối luôn, tức là bạn đó, cho nên là thật ra là những cái người nào mà gọi là không học giỏi lắm, mà nếu mà có kỹ năng chọn nhóm tốt thì cũng có thể được điểm cao. Đúng. Có một cái điều mà các bạn không có hỏi trong này nhưng mà Tâm thấy có một điều rất là hay để nói tới, đó là cơ sở vật chất của trường. Cơ sở vật chất của MIT thì các bạn phải hiểu đó là chắc là số 1 rồi. Chắc là số 1 ở Việt Nam luôn đó, nói thẳng là số 1 Việt Nam, còn VinUni mới ra thì không biết. Mình chưa học những trường kia. Mình rất là rộng, rất là hiện đại, có rất là nhiều thứ để cho mình, ví dụ như sân bóng đá là đúng không, sân bóng rổ, có cả cái sân gọi là stadium. Bây giờ có sân tennis nữa, có luôn. Yes, rất là đẹp, mọi người hãy lên Instagram của rồi khi mà mình đi học á là mình có thể gọi là đi vào nhà hàng, có cả restaurant, nhà hàng mình ăn. Đúng đó, rồi căng tin cũng đẹp đúng không? Đúng, bây giờ tin xây lại rất đẹp. Bây giờ còn Subway không? Subway nghỉ rồi mọi Subway người, nghỉ. chắc ế quá chịu không nổi. Ngày xưa thì là có Subway luôn, rồi là có 7-Eleven. Yeah, rồi có nguyên một cái food court đúng không? Quên lộn nhầm, có luôn cả Circle K. Rồi bây giờ là có Boost Juice. Mọi người có biết Boost Juice ở Hồ Tùng Mậu á, là có ở trong MIT luôn. Nói chung là mọi người sẽ tưởng tượng nó giống như là một cái siêu thị, một cái tầng mà food court mà người ta hay đi ăn á, là một cái khu đó sẽ có rất là nhiều cái nhà hàng, quán ăn khác nhau, mọi người có thể đến chọn. Thì ở MIT cũng có một cái khu food court giống như vậy. Nhiều mức giá luôn mọi người. Ăn sang cũng có, ăn nghèo cũng có. Ăn nghèo cũng có. Trường rất là phong phú nha, đồ Thái nhà hàng cũng có luôn, hẹn hò cũng có được luôn. Nói chung là cái môi trường để học thì rất là tốt. Rồi ngay cả cái ngành thiết kế của Tâm luôn là có nguyên một cái phòng, một dàn máy iMac không luôn, để dành cho các bạn vào đó các bạn làm bài. Thì là muốn vào là phải có một cái thẻ ID của học sinh của chỉ học sinh ngành design mới được vào. Đúng rồi, thì scan vào thì vào được liền. Tốt, gọi là update máy xịn. Và bây giờ em mới phát hiện ra trường có một cái phòng gọi là phòng nursing room, là phòng vắt sữa cho mẹ bỉm sữa. Có luôn hả? Có, dành cho những người mà gọi là có nhu cầu gọi là vắt sữa thì sẽ liên hệ với một bộ phận của trường. Thì là họ sẽ cấp cho mình cái thẻ, thì tới khi mà đi học hay là đi làm ở trong trường mà mình có nhu cầu phải vắt sữa thì mình sẽ vào đó. Đó là một cái phòng rất là riêng tư nha mọi người. Rồi mình tự hào trường mình ghê luôn. Bằng IELTS bao nhiêu mới được vậy chị? Lúc mà Tâm nộp thì Tâm có thi TOEFL, thì bạn vẫn được quyền nộp TOEFL vào chứ không cần phải nộp IELTS. Thì TOEFL lúc đó của Tâm là 98 điểm. Còn về IELTS thì khi mà mình muốn vào mình học lúc đó của Tâm là 98 điểm, nhưng Tâm nhớ là trường chỉ lấy khoảng 8 mấy cho nên là đã vượt lên một số điểm rất là cũng khá. Còn về IELTS thì là nếu mà mình muốn vào học á, thì mình phải có IELTS hình như là 6.5 thì mình sẽ được vào học. Còn nếu mà mình không đủ điểm đó thì trước khi mình vào học mình phải học Anh văn đúng không? Học tiếng Anh 7 cấp độ. Tùy cấp độ, tại vì người ta sẽ test cái đầu vào tiếng Anh của mình. Rồi nếu mình học xong cái chương trình Anh văn đó, song song với cái chương trình chính thì mình sẽ được lên học cái chương trình Bachelor chính thức. Nên nói về thi cử, mặc dù là không có ai hỏi trong này, nhưng mà cái ngành của Tâm đi là ngành không hề thi một môn nào. Còn ngành Profcom cũng không thi, mà MBA bây giờ cũng không thi luôn, tại trường đã bỏ thi rồi. Còn cái ngành ngày xưa của Premium học có thể nói là không phải là một mà là chắc chắn là cái ngành mà phải thi nhiều nhất, tại vì những cái môn học á thì đều là những cái môn mà về tính toán, về lý thuyết, cho nên là ví dụ về marketing chẳng hạn, hoặc là về quản trị nhân sự thì những cái đó là mình phải học bài, mình phải thi, mình phải đi vào mình thực hành. Cho nên là đa phần khoảng chừng 80% những cái môn học ở ngành thương mại là đều phải đi thi hết. Chỉ có khoảng 20% là mình phải làm một cái bài assignment cuối kỳ, giống như mình làm luận văn á, thì mình thì người ta sẽ chấm điểm dựa trên cái bài đó thôi. Nhưng mà 80% còn lại là mình phải đều đi thi. Còn hai ngành này thì sẽ ít thi hơn, tại vì về cái tính chất hai ngành này đều khác với cái ngành thương mại của Britney học. Cái ngành của Tâm á là chủ yếu là bạn phải sản xuất ra các sản phẩm, là phải lo đi in nè, rồi này nọ, làm ra một cái sản phẩm. Cho nên là cái thi là
là dựa trên sản phẩm đó. Cho nên đây cũng là một cái đáng lưu ý, đó là đúng là ngoài cái tiền học là bao nhiêu vậy thì bạn cũng phải chuẩn bị thêm tinh thần là trong lúc học bạn cũng phải trả một số tiền rất là lớn để mà làm sản phẩm. Bởi vì Tâm đã có lúc có một cái bài mà Tâm phải trả phải gần 10 triệu cho một cái bài này thật sự. Thật là quay phim hả chị? Không phải quay phim luôn đâu. Quay phim cũng mắc, nhưng mà có những cái mà liên quan tới in ấn thì thực ra in ấn này là do bản thân Tâm thích sản phẩm nó phải như vậy, chứ Tâm không nói là các bạn vào học và các bạn phải trả tiền 10 triệu để in bài giống như Tâm. Tức là các bạn có thể có option để mà làm để mà in kiểu khác, nhưng mà lúc đó mà Tâm muốn bài Tâm tốt cho nên là Tâm sẵn sàng hy sinh một số tiền như vậy. Nhưng mà đó là cái cũng là nên lưu ý, đó là khi mà làm sản phẩm á, phải cần một số tiền rất là nhiều. Một là như vậy, hai là bạn phải có những mối quan hệ hoặc có những cái cách để mà bạn xoay sở đó. Thêm nữa là có một số thông tin đó là OMT vào dễ nhưng mà khó ra, thì cái này là đúng, chính xác chứ, chính xác. Bởi vì là điểm vào thì không phải là quá khó đâu, bạn chỉ cần hình như là đủ điểm là vào được. Gọi là xét thứ nhất là điểm Anh văn này là 6.5 giống như hồi nãy mình có nói, và điểm trung bình cấp lớp 12 hả? Hình như bao nhiêu không nhớ, hình như 6 chấm hay bao nhiêu đó. Trung bình là vào được rồi. Đúng rồi, có nghĩa là mình có khoảng 6 chấm 6.0 điểm cấp điểm tốt nghiệp hay sao á, với lại là IELTS 6.5 là mình đã vào được rồi. Tuy nhiên khi mà mình học á, khó ở đầu ra là khi mà mình thi rất là khó, chứ không phải là mình nghĩ là mình có tiền mình vào đó mình muốn học sao cũng được, thì không hề có chuyện đó nha mọi người. Không có mua điểm rồi không có copy bài bạn gì được đâu nha. Tại vì những cái ngành khác thì Primi không có biết, nhưng mà ngành của Primi học á, khi mà mình học, khi mình thi, tại vì thi nhiều và khi thi nó sẽ ra hết tất cả những kiến thức mình đã học trong cái khóa đó, chứ nó không bỏ một cái nào hết. Có nghĩa là gì? Khi mình ôn thi mình phải học hết, mình không có được chừa. Ở trường Việt Nam thì mình sẽ có kiểu học tủ đúng không? Học cái này hên xui ra kia đề cương đúng không? MIT học hết không bỏ một câu nào, tại vì khi thi chắc chắn người ta sẽ ra hết chứ người ta không có bỏ một cái bài nào hết. Và đó là lý do vì sao nó khó, là mình phải học hết nó rất nhiều và mình phải làm bài tập rất nhiều. Cho nên nghe câu nói mà vào dễ mà ra khó thì mình thấy nó cũng đúng nha. Tại vì học mà không nghiêm túc, học mà nghĩ nhiều, học mà không đàng hoàng thì sẽ không bao giờ mà đậu để mà mình tốt nghiệp được. Cho nên mình thấy cái đó cũng là một cái câu chính xác đó chứ. Một phần vì sao ra khó nữa là bởi vì là tất cả các môn đều được học bằng tiếng Anh. Thì thực sự là các bạn để mà học mà giao tiếp tiếng Anh bình thường á, thì nó là một cái chuyện cũng đã khó rồi phải không? Nhưng mà đây khi mà bắt đầu mà vào học những cái từ chuyên môn bên business nè, từ bên design là còn đỡ, là bởi vì là liên quan tới khả năng sáng tạo thôi. Hoặc là bên viết nè, bên Profcom là viết nè, thì là bạn phải sử dụng cái khả năng tiếng Anh của bạn tới một cái mức gọi là phải mức chuyên sâu. Đúng và rồi, có người Profcom là phải giỏi từ vocab tiếng Anh lắm mới làm được, mới viết được. Cho nên để nói mà khó ra cũng là một phần là bởi như vậy, bởi vì tất cả mọi cái phải học bằng tiếng Anh rất là khó. Tâm này trong những trường hợp của Tâm là tại vì ngày xưa Tâm học trường quốc tế đi, thì cái chuyện mà vào Tâm học như vậy Tâm đã quen rồi. Cho nên là cái chuyện mà Tâm học được là Tâm phải học được. Còn các bạn nhân Tâm rất là ngưỡng mộ các bạn từ trường Việt Nam qua trường MIT. Học sinh học trường Việt Nam qua MIT thì thật sự thì cái này là kinh nghiệm của mình. Nói thật là khá là bỡ ngỡ, tại vì ngày trước là mình học bằng tiếng Việt quen rồi, và khi vào MIT tất cả đều học bằng tiếng Anh. Từ những cái cơ bản, những cái cơ bản nhất mình cũng phải tập biết nó bằng tiếng Anh, thì cho nên cái đó có nghĩa là nó có một cái sự một cái thời gian để phải thích ứng với những cái đó, thì mình cũng phải mình học từ từ rồi mình sẽ quen thôi. Có nghĩa là khó thì không phải là quá khó, nhưng mà nó sẽ hơi lạ lẫm ở lúc đầu và mình phải tập thích ứng từ từ để mà mình quen với cái chuyện mình phải biết hết tất cả những cái gì người ta nói, từ những cái lớn những cái nhỏ bằng tiếng Anh, thì mình mới hiểu được là thầy cô đang dạy về cái gì. Nói về cái chuyện mà vào dễ khó ra đó là mẹ chị tuyển nhân viên MIT, tuyển nhân viên trường MIT, nhưng mà một năm được có mấy cái thôi, một năm được có mấy hồ sơ thôi. Tức là hiếm đến mức như vậy luôn á. Tức là khi mà cái đầu vào á là bạn có thể thấy được rất là đông, trường mấy ngàn người, nhưng mà tới khi mà cần đi tìm sinh viên MIT tốt nghiệp á thì rất là ít. Tại vì là không phải ai cũng mà học cho đến hết được, và cũng không phải ai gọi là có đủ cái sự kiên nhẫn để mà học hết qua gọi là mấy chục môn tiếng Anh như vậy. Nhiều khi người ta học mà người ta rớt hoài, người ta nản, người ta không đi học nữa cũng có nữa đó. Bây giờ thì ba tụi mình Tâm, Thảo và Cindy cũng đã chia sẻ cũng rất là nhiều rồi. Thì là không biết là có những cái vấn đề nào mà các bạn muốn tìm hiểu thêm hay không, thì các bạn hãy để lại dưới comment cho Tâm nha. Thì nếu mà có rất là nhiều câu hỏi khác nữa thì có thể sẽ có phần 2 hay sao, đúng không? Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này của Tâm, của Thảo và của Cindy.
Đừng quên like video này cho Tâm nha, và đừng quên subscribe cho kênh Ngọc Thanh Tâm Official cho Tâm. Cảm ơn chị Tâm đã mời chị Thảo và Cindy tới đây để có những cái chia sẻ chân thật như thế này. Thì mong là các bạn sẽ luôn ủng hộ channel của chị Tâm. Quên subscribe kênh Ngọc Thanh Tâm Official cho Tâm nha. Cảm ơn các bạn. Tell me what's the hold up, baby. Tell me why your phone's off.